ta thảo luận với nhau. Okay. So I will start my presentation, quiz presentation. Đầu tiên thì chúng ta sẽ có một cái đố vui nhỏ nhỏ. So did anyone read the book Idea and Ideology? The one who knows English? Các ai đã đọc cuốn ý tưởng và hệ tư tưởng chưa? Những ai mà đọc được tiếng Anh nhé. Tại hiện tại thì chúng ta chưa có phiên bản tiếng Việt. No one? Ai đọc Okay. chưa? Yeah, because after the class, if you go through yourself, then you'll understand the terms properly. Ví dụ như là sau khi học xong ấy thì chúng ta đọc lại sách thì chúng ta sẽ giống như là có một cái lần tổng hợp lại nữa và sẽ nhớ thêm. Okay. So I'll share my screen. This is the quiz. Share. Okay. Namaskar. This is my first Chào slide. mọi người. And a brief recap, okay, about Nirguna Brahma and Saguna Brahma. Chúng ta sẽ ôn lại về Nirguna Brahma và Saguna Brahma. So last time we discussed that Brahma is the name for Shiva and Shakti. Tuần vừa rồi á thì chúng ta đã thảo luận là Brahma là cái tên của sự tổng hợp của Shiva và Shakti. Yeah, but there are two aspects of Brahma. First is Nirguna and the second is Saguna. Nhưng mà có hai cái mặt của Brahma. Đầu tiên là Nirguna và cái thứ hai là Saguna. So if you translate in English, Nirguna Brahma means non-attributional Brahma. Nếu như mà chúng ta dịch sang tiếng Anh ấy, Nirguna Brahma có nghĩa là Brahma không được thuộc tính. So if you define that, it means the part of Brahma which is not bound by Prakriti or the operative principle. Tức là có cái phần của Brahma mà không có được trói buộc, không có được ràng buộc bởi cái lực vận hành của vũ trụ là Prakriti ở đây á, thì chúng ta gọi là Nirguna Brahma. Yeah, and as in the picture you see, when Prakriti bounds the Shiva, it is only a portion of the Nirguna Brahma. Và như trong cái hình mà chúng ta thấy á, khi mà Prakriti ràng buộc Shiva thì nó chỉ là một phần nhỏ của Brahma mà thôi. Yeah, and because of the bondage, we call this part as attributional Brahma. Và bởi vì có cái sự ràng buộc cho nên chúng ta gọi cái phần này của Brahma là Brahma thuộc tính. Yes. And then if you see the triangle in the beginning of the Saguna Brahma, first that the three principal forces of the Prakriti, it is neutralizing each other. Và như là chúng ta thấy ở cái phần tam giác á, thì nó có ba cái lực của Prakriti và ba cái lực này được trung hòa với nhau. Yeah, and later disbalance is created and the consciousness comes out of one vertex with sentience in domination. Và khi mà cái lực này nó càng ngày càng mở rộng lên á, thì đến một thời điểm ở một cái góc của cái tam giác này thì ý thức vũ trụ, ý thức tối cao được mở ra, và trong cái góc này á, thì cái lực tri giác vẫn là chiếm ưu thế. Yeah. So this is a recap. Now I have a question. Đây là cái phần ôn lại, và bây giờ thì Dada có câu hỏi cho chúng ta. So can you read the question and translate it, Sister Lalita? Yeah. Vậy thì là
cái câu hỏi của Dada là tâm trí vũ trụ á, là được tạo bởi cái phần nào của Brahma? Một là Nirguna, A là Nirguna Brahma hay là Saguna Brahma? Tâm trí vũ trụ mọi người ha, là được tạo ở phần nào của Brahma? A hay là B ạ? So those who know the answer, they can raise their hands, and Lalita can unmute them and then know the answer. Mọi người có thể giơ tay hoặc là mọi người có thể mở mic ra luôn và nói ạ. Chắc chị Kalini xem giùm em với, em không có ở trong cái chế độ gallery. B. Saguna Brahma. Okay. Là Any other answers? có ai có câu hỏi nào nữa không ạ? Câu trả lời nào nữa không ạ? Xong chị nghĩ là cả hai. Sister Hasanti say both. Oh, both? Yeah. Okay. Anyway, thanks for trying. But our first answer was right. I think Lokeshwar replied that, isn't it? Yeah. Yes. Yes, that. Yes. So cosmic mind is created in Saguna Brahma, the second one. Là cảm ơn chị đã thử. Nhưng mà câu trả lời chính xác của chúng ta ở đây là cái câu đầu tiên anh Lokeshwari trả lời á, là B, Saguna Brahma. Yeah. So again, I will expand little bit. Since the cosmic mind has dominance of the three principles of Prakriti, and because of that, we have the three minds, Mahat, Tattva, Aham, and Chitta. So that cannot happen in Nirguna Brahma, because in Nirguna Brahma, Prakriti is completely dormant, no functioning. Thì tôi giải thích ở đây một chút nữa. Cái tâm trí, cái mà Brahma đó là mình dịch sang tiếng Việt là ý thức tối cao ấy. Nhưng mà khi mà trong cái quá trình giãn nở và được gọi là thuộc tính hóa thì là một phần thành Saguna Brahma, và từ đó thì tâm trí vũ trụ mới bắt đầu. Thì cái tâm trí vũ trụ này nó sẽ được ràng buộc bởi ba cái lực của Prakriti, là lực lực tĩnh, lực biến tính và lực tri giác ấy. Thì cái tâm trí vũ trụ á, là nó ràng buộc bởi ba cái lực này của cái nguyên lý vận hành của vũ trụ. Còn ở trong Nirguna Brahma thì là không, Prakriti đang ngủ yên, không hoạt động. Yeah. Và có một, sorry, I missed one point. Và bởi vì là khi mà tâm trí vũ trụ chịu dưới ba cái lực này của Prakriti, cho nên là tâm trí vũ trụ cũng như tâm trí con người chúng ta có ba phần, tức là Mahat, Aham và Chitta. Yeah, okay. Yeah, so now connected to that question, we have another question. Please read and translate, sister. Cái câu hỏi tiếp theo của Dada là cái lực nào của Prakriti thì được chiếm ưu thế ở trong Aham. Aham Tattva là cái thứ hai, tức là tôi là người làm trong tâm trí vũ trụ, thì là lực A là lực tri giác, B là lực biến tính và C là lực tĩnh. Thì là lực nào trong ba lực này ạ? Yeah, please raise your hands. Mọi người có thể mở mic và trả lời. Lực tri giác. Lực tri giác, sentient. What was that? Mutative. Mutative, the second. Shanti, we are waiting for your answer. Thêm có ai có câu trả lời không ạ? Có thể đọc lại câu hỏi được không ạ? Dạ, cái câu hỏi ở đây á là trong cái, tức là mình có tâm trí vũ trụ á, thì cái phần Aham Tattva là cái phần mà tôi là người làm. Thì cái lực nào của Prakriti chiếm ưu thế ở đây ạ? Là lực tri giác, lực biến tính hay lực tĩnh? Okay, and Didi Priyanjali will also answer. And if she fails,
she will give a chocolate to the one who gives the right answer. Dada, you play hard on her. Dada bảo là đi đi thì anh sẽ liên trả lời, còn nếu như mà đi đi trả lời sai á là phải cho sô cô la, cho kẹo. Phải cho sô cô la cho các mặt ghi cho cái người trả lời đúng. Okay, Di, your answer. Gì hay xong quá. No, she's there. You are muted, đi đi. Xin lỗi, Lalita ơi. Dạ. Mahat ấy thì mới là Chitta, mới là lực chi giác. Còn Aham là lực động. Aham là lực động và Chitta thì là lực tĩnh. Lực biến tính, dạ. Lực là tĩnh câu trả lời của chị mà là Chitta là nó tác động nhiều hơn, tức là nó chiếm ưu thế nhiều hơn thì là Chitta. Còn cái Aham ấy là lực động chiếm ưu thế nhiều hơn. Còn vậy cái Mahat ấy thì mới là lực chi giác chiếm ưu thế nhiều hơn. Dạ. Vậy là chị sẽ sửa lại câu trả lời của chị là A, B hay C? Lúc nãy là chị nghe không rõ lắm, tại vì chị cứ chạy ra chạy vào đang xả nhịn mà. Chạy ra chạy vô thế là nghe không rõ câu hỏi lắm. Chị xin lỗi nhá. Cảm ơn em. Vậy là em hiểu là chị sẽ chuyển câu trả lời của chị sang câu B đúng không ạ? Là lực biến tính hay là lực động? Và anh Lokashvari cũng là câu trả lời B. Là Sister Hiramayi, she's just realized that Aham and Mahat is different, so she changed her answer again to be the mutative force. Yes, okay. So those who gave the answer B, mutative, that's right. They are correct. Thì là tức là chúng ta có hai câu trả lời và đều là B là cái lực mutative, lực biến tính hay là lực động ấy, là câu trả lời đúng. Yes. Là cái phần Aham là cái lực mutative chiếm ưu thế. Yeah. And now we'll go to the next one. Okay, another recap. So as this three types of mind are there in the cosmic mind, right? So as you see in the picture, this whole circle will be called as the cosmic mind. Okay, but please translate. Là chúng ta thấy cái tâm trí vũ trụ thì sẽ có 3 phần. Cái vòng tròn, tức là cái vòng tròn bao trọn đó, ngoài cùng và to nhất là cái tâm trí vũ trụ, nhưng mà ở bên trong thì nó có những cái phần dưới đó nữa. Yeah. And the first thing that is created in Saguna Brahma, that is Mahat, or the pure I feeling. Và cái phần tâm trí đầu tiên mà được tạo ra ở trong tâm trí vũ trụ đó là cái phần Mahat, là cái tôi thuần khiết nhất, là cái người mà chứng kiến, là cái phần Mahat. Yes. And there only sentient force is dominant. Thì ở cái phần này của tâm trí vũ trụ á, thì cái lực tri giác là cái lực chiếm ưu thế. Yeah. Then the mutative force of Prakriti is applied on the Mahatattva, then Aham Tattva is created. Nhưng mà Prakriti lại tiếp tục ràng buộc, tiếp tục trói buộc cái tâm trí vũ trụ, cái phần này của tâm trí vũ trụ, cho nên là khi mà tiếp tục bị trói buộc bởi Prakriti á, dưới cái áp lực lực của Prakriti thì tâm trí vũ trụ lại nhân ra cái tiếp theo, đó là Aham Tattva, là cái phần tâm trí tiếp theo. So as you answered just before that,
in aham tattva, the mutative force is dominant. Thì trong phần aham tattva là cái lực biến tính hay là lực động, là cái lực mà chiếm ưu thế. Yeah. Then what is the characteristics of this aham tattva? It develops the doer I feeling in the cosmic mind and also in the unit mind. Thì cái chức năng của cái phần tâm trí aham tattva này là gì ạ? Là cái phần này là tôi là người làm, là cái bản ngã của vũ trụ, hay là tâm trí của cá nhân con người cũng như vậy. Tức là cái cấu trúc tâm trí của mình cũng là cái phản ảnh, một cái phản chiếu như vậy của tâm trí vũ trụ. Yeah. So that's the aham tattva. Then next is chitta, and in chitta the static force is dominant and it crudifies the aham tattva to make to metamorphose into chitta. Và ở phần chitta thì là cái lực tĩnh sẽ là chiếm ưu thế, và tức là khi mà Prakriti tiếp tục thô kệch hóa hoặc là ràng buộc tâm trí vũ trụ thì là phần chitta ra đời, và cái phần này được chiếm ưu thế bởi lực tĩnh. Now since these three parts of the cosmic mind are similar to the unit mind, I will give an example of the unit mind. Thì bởi vì là cái phần tâm trí vũ trụ á, nó cũng giống, tức là tâm trí cá thể của chúng ta cũng có cấu trúc giống như là tâm trí vũ trụ, nên là tôi sẽ đưa ra một cái ví dụ cụ thể hơn. So okay, everyone please imagine, suppose you see an elephant with your eyes. Ví dụ như là bây giờ mình tưởng tượng mình nhìn thấy một con voi với đôi mắt của mình. Yeah. You see the elephant with the eyes and then it sends message to the mind through brain. Thì cái khi mà chúng ta nhìn bằng mắt á, thì nó sẽ gửi đi một cái thông điệp đến não bộ của chúng ta. Yeah. And in the mind, a screen is created, an image is created similar to the outside elephant. Và trong tâm trí của chúng ta sẽ có một cái màn ảnh được tạo ra ở trong tâm trí, giống như là cái hình ảnh mà chúng ta nhìn bằng mắt ở con voi bên ngoài. And that screen is witnessed by the doer I or aham tattva. Thì là cái màn hình đó là được xem bởi cái phần aham tattva, là cái người, là cái phần tôi làm ở trong tâm trí của mình. Yeah, and then it sends message that I am watching an elephant. Và nó cũng đưa một cái thông điệp là tôi đang nhìn thấy một con voi. Yeah. So I am doing this, I am doing that. This all feeling is born by the doer I, the ego or aham tattva. Thì là cái mà cái phần tâm trí của chúng ta mà là tôi làm, tôi thấy, tôi nghe, tôi là cái này, tôi là cái kia, là cái phần tâm trí aham ở trong tâm trí cá thể của chúng ta. Yes. So if by some reason, because if somebody is sleeping or if somebody becomes unconscious, like pass out, then even if the eyes are open, there won't be any feeling I am seeing or I am hearing anything like that. Thì được, chẳng hạn như là trong cái lúc mà chúng ta bất tỉnh chẳng hạn, hoặc là mất cái ý thức của mình, thì cho dù mắt chúng ta mở đi chẳng hạn, nhưng mà cái hình ảnh con voi đó nó không nhập lại ở trong tâm trí. Yeah. And also during sadhana, when mind becomes so subtle and aham tattva merges into the cosmic mind, then a person forgets what's happening around, what noise is going there, what smell is there. He doesn't remember anything. Và cũng giống như là ở trong lúc mà chúng ta thiền định ấy, khi mà cái phần maha tattva của chúng ta nhập với lại là tâm trí vũ trụ á, thì chúng ta không còn nhớ vậy nữa. Tức là chúng ta không còn nhớ là chuyện gì đang xảy ra ở môi trường xung quanh mình, hoặc là có cái mùi vị gì, hoặc là có cái tiếng động gì, chúng ta không có nhớ, không có đi vào được trong cái ý thức của chúng ta, trong tâm trí của chúng ta.
Okay. So this is the basic differences between the functioning of these three layers of mind. Và đây là những cái chức năng cơ bản của những cái phần khác nhau ở trong tâm trí. Okay, and now is everyone clear about these three parts of mind? Or anyone has question, then they can ask. Đến cái phần này á, thì mọi người có câu hỏi gì không? Yes, I have a question. The screen of the elephant is actually appear in our chitta, right? Yeah, yes. But the one that make that screen appear is aham, that the doer I, and the one witness that is the mahat. Yeah, witnessing I is always there, and actually witnessing I is playing just the role of I know. Yeah. So it is generally it is dormant, but without presence of I, you will never experience anything. Yeah. But I just want to clear that because like actually if we see something in the external world, is the pictures of the external world that appear in our mind is appear in our chitta part. But the one who make it appear is the aham, the ego, the doer. Correct? Yeah. Either to give the command or to receive any messages, aham is doing that. Tức là em muốn hỏi lại cho nó rõ, tức là ví dụ như là khi chúng ta nhìn một cái hình ảnh, hoặc là ví dụ như là chúng ta nhắm mắt lại đi, chúng ta không có nhìn trực tiếp con voi được, nhưng mà chúng ta vẫn có thể có cái hình ảnh con voi mà chúng ta vừa mới nhìn xong, là mặc dù là chúng ta chia cắt cái sóng rung động này với thế giới bên ngoài, nhưng mà chúng ta vẫn nhìn được cái hình ảnh con voi đó ở trong đầu của mình. Thì cái hình ảnh này mà nó hiện lên ở trong tâm trí của mình là cái phần chitta, giống như cái phần chitta là cái phần mà tức là em khi mà em đọc sách ấy thì là em hiểu là khi tức là ba giải thích là nó giống như là trong rạp chiếu phim á, là có cái máy chiếu và có cái hình ảnh cái hình ảnh màn hình mình xem, thì cái hình ảnh màn hình mình xem á là cái phần chitta của mình, còn cái máy chiếu á, cái phần mà làm cho cái hình ảnh nó hiện lên á là cái phần aham, là cái người làm, còn cái mahat chỉ là cái người ngồi sau và chứng kiến toàn bộ mọi thứ diễn ra. Thì em hỏi lại Dada thì Dada đúng như vậy. And in some books you also find they translate this chitta as consciousness, aham as subconsciousness, and mahat as unconscious or superconscious. Và cũng trong một vài sách ấy, chúng ta đọc ấy, thì chúng ta thấy được là chitta được dịch là phần ý thức của chúng ta, aham là phần tiềm thức, và mahat là phần siêu thức hoặc là vô thức. Do you have a different name in Vietnamese for chitta? Yes, we have. What do you call that? Ý thức means something we aware. Okay. Yeah. And subconscious is something lay behind. Okay. Lay behind the awareness, and unconsciousness is no more awareness. Okay. That's how I can trying to maybe we'll have to translate literally. Yeah, right. Yeah. Okay, so any more questions from any other one? So then we'll proceed to the next question or the quiz. Yeah, thì có câu hỏi gì nữa không ạ? Anh Devesh. Yeah, please. Yeah. Namaskar. Anh muốn hỏi vừa xong là Lalita bảo là cái aham ở trong cái ví dụ ba nó là cái người chiếu hay là cái màn chiếu? Aham là cái máy chiếu ạ. Yeah, because how to say, I think it's in the elementary philosophy book, but Baba used the example of like when we go to cinema, and there is the projector
that project all the movies on the screen. Yeah. So all the movies, all the pictures, all the movement we see on the screen, that is our chitta. Yeah. And the projector, the lens that project all this vibration or the data to the screen is the aham, and the deepest layer is the mahat, the witness. So Devesh, he's asking again about this example. Em bảo là cái layer tức là cái màn chiếu, là cái trong cái ví dụ đấy thì là cái màn chiếu đấy chính là cái mahat à? Chitta. Cái màn không, chiếu. cái màn cơ, nó không có hình ảnh gì hết, nhưng có cái phông màn ấy, nó không có hình ảnh. Trước đó là ví dụ là cái phông màn nó không có cái hình ảnh gì cả, sau đó thì bắt đầu cái máy chiếu bắt đầu nó mới chiếu vào đấy. Cái phông này là sao? Vừa xong em nói là cái mahat nó chỉ là cái người quan sát, người xem, đúng không? Dạ đúng rồi. So is it clear now? Anh có tưởng tượng được là khi mà mình xem được cái bộ phim ở trên, nó chiếu ở trên cái màn hình á, còn lại là nếu như mà nó chưa được chiếu thì có thể người đó đang mất ý thức, hoặc là trong trạng thái chết, hoặc là như thế nào, cho nên là không có cái hình ảnh nào ở trên cái màn chiếu đó xảy ra. Còn một khi mà chúng ta có sự sống á, thì tất cả mọi hình ảnh nó đi vào tâm trí của chúng ta mà, thì cái màn chiếu đó nó sẽ, tức là những cái gì mà chúng ta thấy, những cái gì mà chúng ta đang gọi là liên kết với, tức là một khi mà chúng ta sống ấy, thì là nó sẽ luôn có cái hình ảnh đập vào tâm trí của chúng ta, thì có nghĩa là sẽ luôn có hình ảnh nó chạy qua cái màn chiếu phim đấy. Anh hiểu rồi, nhưng mà ý anh bảo là cái ở đây cái mahat là em nói là cái thực thể chứng kiến ý, ở đây ở trong ví dụ 33 nói là nó là cái gì? Tức nghĩa là cái máy chiếu á, em quên mất cái cấu trúc của cái máy chiếu, nhưng mà trong cái máy chiếu ha, là chúng ta sẽ có cái vỏ máy chiếu nè, rồi cái lens của máy chiếu nè, rồi trong tận cùng á, nó là tức là những cái cấu tạo của máy chiếu á. Cái lens mà tức là để mà phóng chiếu một cái hình ảnh hoặc một bộ phim lên màn chiếu thì chúng ta cần phải có cái lens của cái máy chiếu á anh. Ok. Thì cái lens đó chính là cái dual eye, cái ego á. Còn ở phía trong nữa, ở phía trong của cái máy chiếu đó nữa là mới là cái phần mahat. Còn khi nó đã phóng chiếu ra ngoài rồi, và mọi cái mà mình giao tiếp với thế giới bên ngoài cũng giống như là thế giới bên ngoài, mà nó tác động vào trong phần của mình đều là ở cái phần ý thức hoặc là ở cái phần chitta của mình. Còn những cái phần sâu hơn, lớp sâu hơn thì nó luôn là nằm ở phía bên trong cái lớp sâu. Ok, thank you. Anh đọc lại ở trong cái cuốn lý cái gì đó Elementary Philosophy. Yeah, cái triết lý cơ bản của Ananda Magga thì là bà có dùng cái ví dụ đó. Đang cho ví dụ này. Yes. Because he's how to say Devesh's brother, and I forgot the structures of the projector, but somehow Baba explained that the movie that we see on the screen, it actually is the chitta. And in order to project the movie on the screen, we need the projector. And projectors, they have lens and accessory thing. So that is the aham. And the deeper one of the projector is the mahat. But I'm not sure if I make it clear to him. No, there needs a little clarification, sister. Yeah. Okay. It's a nice example of the projector. But means what I have understood till now, you are clear. It is clear that the screen that you are seeing, the movie that you are seeing, that is chitta. But what is aham? Aham is the real. If you see the old times
projections in the cinema hall, they had reels, right? Yeah. And all the images are there in the reel, and when it is moving, the light is falling on the reel and it is displaying on the screen. So like aham is the store of all the desires, all the memories, and all the things. So when aham is active, those screens are reflected on the chitta. And you can say that this light, the source of light, is the consciousness or the superconscious mind that makes it witnessing, that it is witnessing such a thing. So that's why we also call that subconscious is the store of all the desires and all the samskaras, our reactive momentas. Yeah. Thì là Dada cũng dùng nói lại cái ví dụ này, tức là những cái mà chúng ta đang nhìn thấy ở trên cái màn hình á, là nó là cái phần chitta của tâm trí, nhưng mà là cái phần mà cái cuộn phim á, ngày xưa mà chúng ta xem phim thì nó phải có cái cuộn, đúng không ạ? Có cái cuộn phim và nó chạy cái cuộn băng như vậy để mà tạo được cái hình ảnh ở trên màn hình. Thì cái cuộn phim này cái bánh răng cuộn phim này nó chính là cái phần aham của chúng ta. Thì là cái phần này là tất cả những cái phần nghiệp lực này, những cái phần ham muốn này, những cái tất cả những cái chi tiết mà chúng ta sống nhiều đời nhiều kiếp đó, nó được tụ ở đây, là ở cái phần aham này. Còn mahat tức là chỉ là cái người chứng kiến, tức là cái lực sâu cùng, nhưng mà nó là cái nguồn để tạo nên cái sự sống, tức là phần mahat. So everyone clear? Mọi người có rõ không? Yeah. And one thing I will have to illustrate here. Okay, in inanimate objects, the chitta exists there, right? And slowly develops by the force of prakriti, and also aham and mahat are created. Yes, please say it again, Dada. I'm saying in the unit mind, in the beginning, it is only chitta. Okay. Later, aham tattva and mahat tattva are created. Tức là Dada nói rằng là ở trong cái tâm trí cá thể đầu tiên nó chỉ có chitta thôi, rồi sau đó là khi mà chúng ta càng tiến hóa lên và đi lên ở cái mức thang tiến hóa thì phần aham và phần mahat sẽ xuất hiện. Yeah. So okay, briefly I'm telling that. Later when we read another presentation, we'll go deep about the functioning of the animate and inanimate creatures. Là chúng ta biết cơ bản là như vậy đó. Còn khi mà chúng ta đi sâu vào những phần mà đọc vật vô tri vô giác hoặc là động vật thực vật đó, thì chúng ta sẽ quay lại cái chủ đề về tâm trí. Yeah. So right now we have to be clear that if there is no ego or the doer I or aham tattva, then the chitta is not doing anything. Thì chúng ta cần phải hiểu rằng là nếu như mà không có cái phần ego, không có cái phần mà tôi là người làm, không có cái phần người làm ở đây thì chitta không có làm được cái gì cả. Tức là giống như cái người đằng sau của chitta là cái aham. And I also give the example of meditation or sadhana. When you are deeply concentrated and your aham tattva and mahat tattva is merged into the cosmic mind, then whatever sound is going around you, whatever senses are smells are there, you don't recognize that. Thì những cái lúc mà chúng ta thiền định thật sự là tập trung á, và cái phần aham và mahat của chúng ta mà nhập được với lại cái tâm trí vũ trụ, thì chúng ta không còn ý thức được những cái gì nó xảy ra ở trong môi trường xung quanh của chúng ta nữa. Tức là có những lúc mà chúng ta thật sự đi sâu vào thiền định thì chúng ta không còn ý thức, tức là có tiếng động hoặc người đi qua đi lại hoặc gì đó chúng ta không biết. You can also relate with an operation theater. You are given anesthesia and you become unconscious, and at that time your body is being operated, right? But you don't feel anything. Thì cũng giống như một người mà nằm ở trong bệnh viện và họ bất tỉnh chẳng hạn, hoặc là họ bị hôn mê á, thì cái cơ thể của họ còn đó, họ vẫn sống, họ vẫn thở, nhưng mà họ không biết cái gì cả, bởi vì là cái tâm trí của họ không có hoạt động. Yeah.
So we can discuss a lot about this, but let's proceed ahead to the next question. Okay, so now if we are clear about the cosmic mind and the three parts, this is the question. Please translate and then get answer. Cái phần đó của tâm trí thì chúng ta vẫn còn rất là nhiều cái có thể bàn luận ha, nhưng mà cơ bản là chúng ta như vậy đã. Rồi bây giờ đi qua cái phần câu hỏi tiếp theo ạ, là những cái nào ở trong những cái dưới đây không phải là một phần của tâm trí vũ trụ? A là Aham, B là Mahat, C là Shiva và D là Chitta. Thì phần nào không phải là tâm trí vũ trụ? Okay, no need to raise hands, just write the answer in the chat box. Không cần phải giơ tay đâu, mình chỉ cần viết vào trong phần chat. Shiva, chị Tapasi, chị Kalyani. Okay, Kalyani and Tapasi has replied C. Hasanti also C. Good, C. Okay. Okay, sir. C. Great. But one request, Kalyani, you will not give answer first. You will give in the last. Otherwise, someone may follow you. Sorry, Dada. I don't think I will. I'm super than the other. You have been reading so much philosophy all these years. No, okay, Dada. That's okay. Does Hiranmay have a question? Câu hỏi là phần nào ở trong phần này không phải là tâm trí của vũ trụ? Sister Hiranmaya is breaking her fasting. So she in and out of the class, but she still want to involve in the question and answer part. That's why she asks us, what is the question? Well, really? Okay. Sorry, but we need to go step by step. Eat little, swallow properly, and digest properly. Okay. So may I proceed ahead? Next question. Yes, Dada. Okay, good. So, okay, since you all mentioned that Shiva is not part of the cosmic mind. So, what is Shiva? Vậy thì Shiva không phải là một phần của tâm trí vũ trụ. Vậy thì Shiva là gì? Anyone has answer? Just can reply. Turn on your bike and reply. Thì ai có câu hỏi? Ai có câu trả lời? They answer in the chat or? No. Just vocally, one person can just answer. Thì một người có thể nói bằng micro ạ. Shiva là gì đâu? Okay, I will give you a small hint. What is Shiva? There are answers in the chat that already somebody answered. Okay. Brahma from Sister Tapasi, Sister Hiranmaya, the witnessing entity. Shivani also has given a lot of explanations. Thanks. Yeah, I will read later. And then Devash is cosmic consciousness. Is Shiva. Yeah, good. Thank you, Devesh. And what is Shiva doing? Shiva is doing the witnessing thing. Dạ đúng rồi, mọi người trả lời đúng rồi. Tức là anh Devesh nói đây là ý thức vũ trụ, và Shiva làm gì? Shiva là cái thực thể chứng kiến. Okay. So next question, please. Please read out the question. No, Shivani. yeah. Shivani is the Prakriti. Okay, I will translate. But maybe we can discuss later with Vietnamese. But may I translate for you, Dada? If it is related, then you can translate, or it is just like a fun time, then you can do later. Okay, I translate quickly, and then you decide to explain or go ahead. Okay. She's referred to the example of the cinema, the movie, and she said that is that the actor and actress that appear on the screen in the chitta,
And then the actors or actresses themselves are aham, and the director that witnessing the aham acting the movie is the mahat. And Nice the audience is the witnessing entity. Wow, what a detailed explanation. I like that, Shivani. Yeah, but yeah, we'll discuss on that example later on. We'll clarify that. Tức là Dada rất là thích cái cách Shivani cố gắng để mình diễn giải ha, nhưng mà chúng ta có thể quay về lại cái concept này sau nha. Yes. The next cái câu hỏi tiếp theo của chúng ta là có bao nhiêu yếu tố được tạo ra bởi cái nguyên lý tĩnh ở trong cái quá trình Sanchara, tức là cái quá trình mà đi từ tinh tế xuống thô kịch ấy ạ, thì có bao nhiêu sau Chitta thì có bao nhiêu cái nhân tố được tạo ra ở trong ý thức vũ trụ ạ, trong tâm trí vũ trụ ạ. Sister Tapasi say 5. Mọi người có thể đánh vào trong phần chat ạ. Okay, please write answers in chat. Let's see. Yes, and Kumut 5. He hasn't. Yes. We have many 5 answers. Okay. Okay. I can say that this is wrong. 5 is wrong, but if you go deep, then you know the right answer. Dada nói là 5 là sai. Okay, thank you, Didi. You have given the right answer. That is 6. Và Didi nói là 6. Okay. So can you give the explanation, Didi, why it is 6 and not 5? Didi, có thể giải thích là tại sao 6 mà không phải 5 không? Is that Savipuan Astapashat? Say again? Is that Savipuan Astapashat about that? You give the right answer and now you are confusing. Didi, be confident. You are the only one have right answer. Rồi bây giờ Didi hỏi ngược lại Dada, có phải vậy không? Mistake. Bảo rằng ủa giờ trả lời đúng rồi, sao giờ hỏi ngược lại tôi? Yes, please tell. Yeah. No. Please, Dada, give the right answer. Okay. Yeah, it will be counted as 6 because static principle started playing role from the Chitta. Chitta is also created by static principles, and after that the 5 factors. Then that's why it totals to 6. Yeah, tức là Dada và chị Shivani cũng giải thích này là cái phần Chitta là chúng ta được tính luôn cả một cái nhân tố ở trong quá trình đó nữa, tức là chúng ta tính từ Chitta chứ không phải là chúng ta tính từ cái nhân tố Eta, là khí Eta. Yeah, Shivani also answered 6, right? Thank you, Shivani. Yeah. Cảm ơn chị Shivani. Okay, next I think I have a information, then we'll proceed to another question maybe. So under the influence of static principle of Prakriti, Chitta gets transformed into cruder objects with the decrease of intermolecular space and simultaneous increase in the chemical affinity. Tức là dưới sự ảnh hưởng của nguyên tố tĩnh của Prakriti thì là phần Chitta được chuyển hóa thành những cái thực thể thô kệch hơn với cái khoảng không gian giữa những cái nguyên tử được tức là cái phần thô kệch này nè, những cái vật thể thô kệch này là cái phần không gian giữa các nguyên tử nó được giảm lại, và các cái tính liên quan của các cái hóa học thì được tăng lên. Hôm trước chị Tapasi nói với em là chemical affinity là gì chị nhỉ? Chị nói lại một lần để giùm em với. Liên kết hóa học. Các cái liên kết hóa học thì tức là cái phần không gian của các cái nguyên tử thì nó được giảm lại, và các liên kết hóa học thì nó được tăng lên ở trong những cái thực thể thô kệch. Tức là càng ngày nó càng đậm đặc hơn, nó càng cái khoảng cách nó càng siết lại. Dạ, đúng rồi. Dạ, cảm ơn anh.
Có gì mọi người hỗ trợ em để giúp cho tất cả mọi người đều hiểu dễ nhất ấy. Là em lặp lại cho mọi người dễ hiểu ha. Là dưới cái nguyên lý tĩnh của Prakriti thì Chitta lại được chuyển hóa thành những cái vật thể thô kệch hơn, và nó bị đông đặc lại. Giữa những cái nguyên tử thì nó được giảm lại, và các cái mối liên kết hóa học thì nó được tăng lên. Okay. Yes. So this same formula is applied also in the day-to-day life. Means it cannot be like jumping, that nothing can happen that from directly from aerial to liquid or solid. Và cái nguyên lý này nó cũng được vận hành ở trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Tức là từ cái nhân tố này nó sẽ xuống một nấc nữa, rồi nó xuống một nấc nữa, chứ nó không có thể jump, nó không có nhảy cóc ở phần giữa là từ eta mà xuống thể rắn gì, mà nó phải mình học cái khoa học trần tục của mình thì mình cũng thấy như vậy, đúng không ạ? Yeah. Like if you take example of ice, so it is an opposite process. So when the ice melts, it becomes liquid, and when the liquid becomes more heated, then it becomes vapor. Thì là giống như là chúng ta học khoa học chúng ta biết, đúng không ạ? Ví dụ như một cục đá khi mà nó được tan chảy thì nó sẽ thành chất lỏng trước, và khi mà nó được đun nóng lên thì nó thành chất hơi, thì nó cũng sẽ đi từng nấc như vậy. Yeah. Now like in the chart that we saw that day in the Brahma Chakra chart, so what we understood also that when one of the factor, like if we begin from the ethereal factor, when the ether factor is formed, it also carries the vibration of sound. Thì trong cái vòng tròn Brahma Chakra mà chúng ta đã được học ấy ạ, thì từ Chitta mà được thô kệch hóa xuống dưới cái nhân tố đầu tiên là khí eta, thì cái nhân tố khí eta này là mang trong mình cái rung động của âm thanh. Yeah. So similarly, gradually the factor gets more more crude, and the molecular space are also decreased, and one attribute at each factor is created. So as you can see in the chart, at the last, when solid is formed, it has all the 5 vibrations. Và khi mà một cái nhân tố mà nó được ràng buộc và nó được vặn chặt hơn bởi lực Prakriti thì nó lại thô kệch hóa đi, tức là từ ether và nó xuống phần không khí cho đến khi mà đến nhân tố nước thì nó có được, và mỗi cái nhân tố mà nó được thô kệch hóa thì nó lại có cái thuộc tính của cái nhân tố trước đó nữa. Ví dụ như là cho đến phần chất lỏng thì chúng ta có cả 4 cái tính chất luôn, là chúng ta có vị này, chúng ta có hình thù, chúng ta có thể sờ thấy được, và âm thanh cũng truyền qua chất lỏng. Yes. And these vibrations are called inferences or tanmatras in Sanskrit. Và những cái rung động này được gọi là tanmatras ở tiếng Phạn, còn inferences tiếng Anh là gì mọi người giúp em với? Yes. I'm asking people to help me. Inference in Vietnamese. Luận lý, hoặc là luận lý, tức là cái nhưng mà dịch sao để cho nó dịch cái chỗ này trong cái chỗ này ạ? Tức là okay. Yeah, it is similar to vibration, and nó giống như là cái rung động ấy, và những cái thuộc tính, những cái thuộc tính rung động mà những cái hóa chất, cái nhân tố này nó chứa ở trong của nó. Yeah. Oh, hold on. I'll close. I'll have to stop that screen. Tôi sẽ có câu hỏi cho Dada. Yeah. Can you see something on the screen right now? Yes, we can see. Brother Lokeshwari has one question for you, Dada. Yeah, sure. Okay. Yeah, please
Như vậy thì trong trường hợp này thì trong cái hình ảnh mà chúng ta vừa thấy thì đến cái solid thì nó có chứa đủ 5 loại rung động, ta tạm dùng từ ứng với lại 5 giác quan. Nhưng mà trong khoa học hiện thời thì người ta đã phát hiện ra có cái giác quan thứ 6. Thì Dada có thể giải thích thêm ở cái chỗ này không? Dạ, nhưng mà ý của anh giác quan thứ 6 ở đây là cái gì ạ? Cái thuộc tính của giác quan thứ 6 này là gì ạ? Giác quan thứ 6 thì được định nghĩa như thể là những cái mà mình không thể dùng 5 cái giác quan kia mình cảm nhận được. Như, đấy đại khái như vậy, tức là chúng ta không xử có thể gọi là linh cảm. Linh cảm, ok. Thế bây giờ mình cứ nói là sixth sense, tức là giác quan thứ 6 rồi, để xem Dada giải thích ở chỗ này như thế nào. Tôi muốn biết thêm chỗ này cho nó rõ thôi, chứ cũng không phải rằng là có thể là Dada sẽ đề cập ở cái chỗ khác, nhưng mà ở chỗ này nó có liên quan gì ở chỗ này không? Anh hỏi trực tiếp. Ok, Dada. Yes. Yeah, I have a question regarding to the senses. So there are five senses in solid form, right? But scientists say that there is also one more sense that we say that the sixth sense. Something I cannot translate into English, but you can realize something without. So in this case, what science is saying sixth sense, you can call it intuition in spirituality. Intuition, okay. Yeah. Intuition, yes. Okay. And nowadays, what science has been teaching for the last 50 years, now they are cutting it. Now they say that there are 10 or 11 sensory organs, sensory feelings in a human being. You know that? No. Nowadays there are 10 or 11 sensory feelings in human beings. Okay. Yeah. Tức là okay, let me translate to everyone. Tức là anh Lucas very hỏi Dada như vậy á, thì Dada cũng bảo là đúng, trong khoa học ngày nay á, thì bắt đầu họ tức là 50 năm mà bây giờ mà khoa học, tức là trước giờ thì chúng ta đều biết là chúng ta chỉ có 10 giác quan vận động, cơ quan vận động và giác quan, nhưng mà bây giờ thì họ bảo là có cả chúng ta có 11 cái cơ quan vận động và giác quan. And I think this intuition is more prevalent in the mothers. They know about a baby when though it is just crying for everything, they know when it is hungry and when it needs sleep or when it is uncomfortable. Ai làm mẹ rồi thì mình sẽ trải qua cái cảm giác này rất rõ, đúng không ạ? Tức là cái intuition, cái trực giác của người mẹ cho đứa con thì là cái trực giác rõ nhất, cái giác quan thứ 6 rõ nhất mà khoa học đang cố lý giải. Bởi vì cũng là một tiếng khóc thôi, nhưng mà người mẹ sẽ biết được là cái đứa con đó nói hay là khát hay là cần yêu cầu gì, và mình rất là biết rõ ha. Yes. So shall we proceed to the next question? Yes. Mọi người còn có hỏi gì nữa không ạ? Dada tiếp tục câu hỏi tiếp theo nha. Okay, so first there are two questions in this slide. Excuse me. In this case, if we think that there is also intuition, so it's located somewhere in that is a part of mind. It is not part of the 5 factors. So you can't measure it. The intuition, you can't measure it. Okay. Yeah, and even for the 5 factors, we don't hear all the sounds. Okay, there is a question, we will talk on that. The 6th question is there. So okay, first question on the left part, please read out, sister. Để làm mình đi tiếp theo ha.
Và cái câu hỏi tiếp theo thì nó cũng bao gồm luôn trong cái câu hỏi của anh Lokeshwari. Which factors carry only sound wave, tức là cái nhân tố nào chỉ có mang trong người nó cái sóng của âm thanh thôi ạ? Yeah, please go to your charts. Yes, we have Ether from Sister Tapasi. Ether. Yes. Nice. Everyone is clear now that which factor contains which vibrations. Oh yeah. Okay, can you stop now? Yeah, that's good. Yeah. Quite simple question. Mọi người trả lời đúng rồi ha. Đó là cái nhân tố Ether. Okay. Now the question related to the question of Dada brother Lokeshwar. So can human beings hear all the sound waves with their ears? Là con người có thể nghe hết tất cả những cái sóng âm thanh với tai của mình không ạ? No. Không. Yes. Yeah, no is the right answer, right? No, yeah. So also the science has proved it, and intuitionally also you can know that not only the sound waves, any waves, may be it in the luminous factor, be it in the solid factor, we can't grasp all the vibrations, all the inferences. Some scientists have even said that we are able to just receive only 1% of the whole vibration of the universe. Tức là cho dù là ở cái nhân tố nước hay lỏng hay là rắn hay chăng nữa thì chúng ta không thể nhận được hết, không thể nghe được hết tất cả những cái sóng mà đi qua cái nhân tố này. Cho nên là khoa học nói rằng là cái mà chúng ta thu nhận được chỉ là một cái phần rất nhỏ những cái sóng rung động đang diễn ra ở trong vũ trụ này. Is that 1%, Dada? Yeah, I have heard that it is 1%. Yeah. Chỉ có 1% những cái rung động trong vũ trụ mình có thể cảm nhận được thôi. Yeah. And something like Baba has given in other discourses examples, like some sounds that we can't hear, the dogs can hear. Yeah. Có một số âm thanh chúng ta không nghe được nhưng mà con chó nó nghe được. And like example, also like if it is going to rain, so the frog knows it 24 hours before or 36 hours before. That's also a vibration. That's interesting. Tức là trước khi mà trời mưa chẳng hạn thì những cái con ếch, những con cóc nó biết trước đó một ngày trước rồi, thì đó cũng là cái sóng rung động, nhưng mà con người chúng ta không biết được, không nghe thấy được. Yeah. And if there is going to be a earthquake, the ants know that before, and also the buffaloes, the cattle knows that. Và khi mà động đất xảy ra thì là kiến nó cũng cảm nhận trước con người chúng ta. So we human beings have a little mind with little knowledge, but we boast that we are super powerful. Đây là con người chúng ta có tâm trí rất là nhỏ và một chút kiến thức, nhưng mà chúng ta rất là vỗ mình rất là hỉnh, mình nghĩ mình là chủ của cả vũ trụ. Okay, so we have finished the quiz. So this is a thank you slide for all of you. Hey, how this come? Yeah, this one. Chúng ta xong cái phần đố vui rồi. Cảm ơn mọi người đã nhiệt tình tham gia. Và bây giờ thì chúng ta qua tiếp. So I'll stop sharing this screen and we'll go to the Pratisanchara and Amana. Yeah. Please give a big clap to all of us. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Đã cố gắng nhai một cái. Dạ, em mời chị. Một câu hỏi rất khó gặp. Dạ. Hasanti có một câu hỏi với Dada. Yes, Sister Hasanti has one question. Yeah, okay.
Trong cái bài học lần trước đó thì Dada giải thích đó, Karma là sự tổng hợp của Shiva và Shakti. Thế nhưng ở câu hỏi số 3 thì hồi nãy đó là Dada hỏi chứ Shiva là gì, thì chúng ta trả lời là Shiva là ý thức của vũ trụ, mà Karma cũng chính là ý thức của vũ trụ. Thế tại sao chúng ta không trả lời Shiva là một phần của ý thức vũ trụ? Bởi vì là theo cái định nghĩa hôm vừa rồi là Karma là sự tổng hợp của Shiva và Shakti. Em nghĩ là cái tiếng Việt của mình đó, em chắc là em làm lại để mọi người cho rõ. Cái ý thức vũ trụ của chúng ta mà hay nói á, là Brahma. Dạ. Còn khi mà Brahma bị thô kệch hóa, thuộc tính hóa xuống thành Saguna Brahma, và từ đó tâm trí vũ trụ, cái đó là cosmic mind, thì là và bị thô kệch hóa xuống dưới những cái nhân tố tiếp nữa, thì trong cái khoảng mà tại vì thật ra là chị xin lỗi, nếu mà chúng ta có nửa tiếng đồng hồ cuối, tại Dada sau đó Dada sẽ bận, Dada sẽ nhường cho mình nửa tiếng sau, cho nên nếu mà mình đang giải thích bằng tiếng Việt như vậy thì dời qua nửa tiếng sau đi, mình nói cái vấn đề này có chị chạy với quyết giữa các mặt ghi với nhau được ha, để Dada tiếp tục vô bài mới dạ rồi, yes, okay. We only because there is confusion in the Vietnamese use of Brahma or supreme consciousness or cosmic mind. We don't clarify this thing in Vietnamese. Okay. So she asked, yeah. So now you are the guardians. You'll clarify to the other people, other Vietnamese. Sorry. No, now you have a superior knowledge, so now you can clarify to the people. Yeah, later we will use the half an hour later we can use to discuss. Yeah, because in Vietnamese I don't think we have an equivalent term. We don't have, so we use mix and sometimes it creates misunderstanding. Yeah, right. Yeah. So you can just continue using the Sanskrit terms, and no need to have the exact translation in the Vietnamese. And then whoever you are explaining to, they can also just remember the Sanskrit word. Just like, just I'm giving example. In Vietnamese also you may have many words that is English, and you don't have a Vietnamese translation. Isn't it? Yeah. So yeah, you can keep these Brahmachakra's terminology in Sanskrit. Tức là thật ra là trong tiếng Anh thì cũng có rất là nhiều chữ không dịch được sang tiếng Việt, và mình dùng dịch được từ tiếng Phạn, cho nên đôi lúc nhiều chữ mình cần dùng cái gốc luôn á, cái từ tiếng Phạn gốc, tại đôi khi mình không có cái chữ dịch tương đương ấy, nên là tí nữa chắc là có thể mình bàn luận luôn. Yeah, Dada, please move ahead. Yeah, okay. Yeah. So as you see on the screen now, our title of this class is Pratisanchara and Mana, and translation will be formation of mind and march towards Purushottama. Yeah. Thì cái chủ đề của chúng ta hôm nay là Pratisanchara và Manaha, là dịch sang tiếng Anh đó là cái sự hình thành của tâm trí và cái cuộc diễu hành để đi đến Purushottama. So to again elaborate, Mana means the mind. Mana có nghĩa là tâm trí. Yeah, but here mind is the unit mind. Và cái tâm trí ở đây là tâm trí cá thể. And Pratisanchara means the march of the unit minds towards the supreme consciousness or Purushottama. Pratisanchara ở đây có nghĩa là cái cuộc hành trình để tiến đến Purushottama. Yeah. So here is a brief quotation. That is a definition of Pratisanchara. That this Pratisanchara is a synthetic movement and is center-seeking or introversial in character. Its movement is from the crude towards the subtle and having its culminating point in Purushottama. Pratisanchara là một cái sự vận động, một cái sự vận hành tổng hợp, và nó có cái tính chất của nó là nó đi tìm cái tâm, nó đi tìm cái hạt nhân, và nó có cái
tính chất nữa là nó hướng tâm, nên là cái sự di chuyển của nó sẽ là đi từ cái sự thô kệch đến cái tinh tế, và nó đạt được cái điểm cuối cùng của nó là ở Purushottama. Yeah. And if you remember the last time, we had two spiral circles. One is clockwise, another is anti-clockwise. So Pratisanchara is the anti-clockwise movement. Và chúng ta nhớ là cái bài trước chúng ta có hai cái đồng hồ, đúng không ạ? Cái đồng hồ hai cái vòng tròn, một là theo chiều hướng kim đồng hồ và một là ngược lại. Thì Pratisanchara là cái chiều đi ngược lại cái chiều kim đồng hồ. Yeah. So the next slide is about the prana. Prana means the vital force. But this vital force is not mind. Thì tiếp theo là prana. Prana là cái lực sinh tồn, nhưng mà cái lực sinh tồn này không phải là tâm trí. So in Sanchara, when the solid factor is created, but still the force of Prakriti continues on the solid factor, then there are two forces acting. As you see in the picture, the force from the nucleus towards outside, and another force of the Prakriti from outside towards inside. Thì là khi chúng ta ở bài trước á, chúng ta biết được là khi mà cái chất rắn nó hình thành á, thì Prakriti vẫn tác động lên cái yếu tố này, và nó có hai lực ở đây. Một là lực từ ở trong nhân hướng ra ngoài, muốn hướng ra, và lực ở phía bên ngoài của Prakriti là muốn ép vào, thì nó có hai lực. Yeah. And when the interior force predominates, then the solidarity of the physical body or the matter is maintained, and this collective interior force is known as prana. Thì khi mà có cái lực ở bên trong á, mà nó chiếm ưu thế, thì là cái cấu trúc của cái cấu trúc của cái thực thể đó nó sẽ vẫn giữ nguyên được, và những cái lực ở bên trong này thì mình gọi là prana. Yeah. And this vital energy is a blind force, and blind in the sense that it is devoid of intellect, and its prime cause being the static force. Và cái lực sinh tồn này á, nó là một cái lực mù. Và tại sao chúng ta gọi là cái lực mù? Bởi vì là nó không có cái tính trí tuệ ở trong đó, và cái nguyên nhân chính của nó là được dưới cái sự ảnh hưởng của lực tĩnh. Yes. And the mind is also created in this process, that is chitta, and chitta works together with the prana for maintaining the body and continue its journey. Và trong cái quá trình này thì tâm trí cũng được tạo thành, và khi tâm trí tạo thành á, thì nó sẽ kết hợp với lại là cái lực sinh tồn, tức là kết hợp với prana để tiếp tục cái cuộc hành trình của nó. Yes. So next slide. Okay. Vital energy is a resultant of interior force, but whenever and wherever as a result of the clash, a portions of the physical body gets powdered down and transformed in the subtler factor, and it is subtler than the 5 fundamental factors. This effect is known as unit mind or microcosm. You can just translate that. Okay. Em dịch nguyên văn nha. Là cái năng lượng sinh tồn này á là một cái kết quả của cái lực nội tâm, của cái lực ở bên trong, và bất kể khi nào và bất kể lúc nào mà giống như là một cái kết quả của quá trình xung đột á, một phần hoặc là nhiều phần ở trong cái cơ thể vật lý đó được
nguội lạnh đi thì nó sẽ chuyển hóa thành một cái nhân tố tinh tế hơn cả 5 cái yếu tố vật lý cơ bản này, thì cái ảnh hưởng đó được gọi là cái kết quả đó được gọi là tâm trí cá thể, hoặc là cái microcosm là cái tiểu vũ trụ. Yeah. So the condition already we know that the prana has to be there. Only after that the unit mind will also form. Tức là prana cần phải ở đó, lực sinh tồn cần phải ở đó, rồi sau đó là cái tâm trí cá thể mới bắt đầu. Yeah, and later we'll also understand in the upcoming chapters of idea and ideology that how there is a balance between this prana and the mind. Then how is the life sustained? Và cái phần tiếp theo khi mà có một cái sự cân bằng giữa prana và tâm trí thì làm sao mà cái sự sống được giữ. Yeah, and it is an interesting topic that generally animals die of one death, but human beings die 3 kind of death. Và có rất là thú vị là động vật thì nó sẽ chết bởi một cái chết, nhưng mà con người chúng ta sẽ chết bởi 3 cái chết. Thì đến lúc đó chúng ta sẽ bàn luận về phần này. Yeah. Okay, so we'll proceed right now with the Pratisanjara. So the next is just more explanation about Chitta. So Chitta is what? Chitta is the metamorphosed form of cosmic consciousness. Chitta là gì? Chitta là metaphor, ở đây được dịch là sao ạ? Có ai giúp em không? Metamorphose là được hiện thân hóa của ý thức vũ trụ à? Okay, you can leave that if you don't know. We will understand in the definition. So in the case of unit, also the initial mind is created, and it is nothing subtler than the chitta, that is in the mind of undeveloped creatures and plants. The major portion is chitta only. Cái metamorphose đó là cái hiện thân hóa của ý thức vũ trụ. Cho nên là trong cái trường hợp cá thể này, tức là những cái tâm trí đầu tiên nó được hình thành không có cái gì tinh tế hơn là ngoài chitta, tức là trong những cái thực thể đầu tiên như là cây cối, hoặc là những cái tế bào đơn bào hoặc là đa bào những cái thực thể sống đầu tiên của vũ trụ thì nó không có cái gì khác ngoài chitta. Yeah. And the two subtler, the second block says the two subtler manifestations of the Mahatattva and Aham Tattva are in dormant stage within the scope of Chitta. Và hai cái hiện thân mà tinh tế hơn là Mahatattva và Aham Tattva thì nó đang ở trong cái trạng thái ngủ yên ở trong cái phạm vi Chitta này. So it means in the Chitta there is no ego feeling, no do or I feeling. Có nghĩa rằng là trong Chitta thì nó không có cái cảm giác tôi là người làm, không có cái cảm giác bản thể ở đây. And there is no unit Mahatattva also. So it is being witnessed by the cosmic consciousness directly. Và nó cũng không có cái thực thể chứng kiến ở trong nó, mà nó được chứng kiến trực tiếp bởi ý thức vũ trụ. Yeah. And as you see in the picture, it is a picture of amoeba. That's the animate creature. So in amoeba, there is only chitta. There is no aham and mahat. Chúng ta nhìn thấy một cái thực thể đơn bào ở đây là amoeba. Thì nó không có aham hoặc là mahat, nó chỉ có chitta thôi. Yeah. And though I think that is the first cell of creation in Pratisanjara, and it is unicellular. Yes, please say it again, Dada.
it is one of the primordial, or means the beginning of the organisms. Cái amoeba này á là một cái thực thể sống trước, tức là một cái trước cả cái đơn bào, tức là nó giống như là đơn bào trước khi mà nó có một cái cơ quan sống, một cái thực thể sống xuất hiện. Mình gọi là amip, cái thực thể sống đầu tiên trước khi những cái đơn bào xuất hiện. Là amip. Dạ, cảm ơn chị Tabaji. Okay, later we'll discuss more about our evolution. So next slide is prana and the mind. Tiếp theo là prana và tâm trí. Yeah. So after the expression of ego in a later stage of psychic evolution, ego and pure I feeling, that is Mahatattva, are created. And with the help of these subtler stages of mind, that is with the help of the intellectual mind, the blind prana is properly controlled. Thì sau khi mà cái sự biểu lộ của cái ego, của cái bản tính này ở trong những cái giai đoạn tiếp theo của cái quá trình tiến hóa tâm trí, thì cái phần ego, cái phần bản ngã là aham tattva, và cái phần cảm giác tôi mà thuần khiết á, là cái phần mahatattva được tạo ra. Và với những cái tức là những cái sự giúp đỡ của những cái giai đoạn mà tinh tế này của tâm trí á, cùng với lại là cái sự giúp đỡ của cái tâm trí, của cái trí tuệ, thì lúc đó là prana, là cái năng lượng sinh tồn, thì được kiểm soát đúng lúc. Yeah, and the prana and the mind working in collaborated cooperation maintain the structural solidarity in the divine march of Pratisanchara. Và prana và tâm trí làm việc theo cái cách là hợp tác, kết hợp hợp tác với nhau để mà giữ được cái cấu trúc thống nhất này trong cái cuộc vận hành, trong cuộc vận hành của quá trình Pratisanchara. Yeah. Okay. So I think till this point we already had covered in last class, so we are just moving ahead. So in this evolution, later what happened? This 530 MYA means million years ago. So 530 million years ago, small shellfish and sea worms came into being. Tức là 530 triệu năm trước thì chúng ta bắt đầu có con trùng biển, hoặc là những cái con con ốc biển nhỏ bắt đầu xuất hiện, là 530 triệu năm trước. And then was that 500? Then 400 million years ago, this was the age of fish, and life existed only in the sea. Và 400 triệu năm trước đó là cái thời đại của cá, và cái sự sống nó chỉ có ở dưới biển thôi. Yeah. Same. Then 200 million years, the time it was of giant reptiles and the dinosaurs. Và khoảng 200 triệu năm trước, đó là cái thời đại của những con thằn lằn lớn, đó là con khủng long. So I'll just see. Next is age of reptiles, and mammals and birds were also evolved. Và 70 triệu năm trước, sau cái thời khủng long thì chúng ta sẽ có những cái loài mới, đó là loài động vật có vú và loài chim. So it is not just mythological story, but it is truth that on this planet there are dinosaurs, there are mammoth. Nên là nó không chỉ là những câu chuyện thần thoại đâu mọi người, mà nó là thật về cái sự tiến hóa ở trên hành tinh này. Đã có những cái thời gian là có voi ma mút này, hoặc là có những con thằn lằn khổng lồ như vậy, thì nó là cái sự thật mà trái đất này đã trải qua. Yeah, and in somewhere in one discourse, Baba mentions that this mammoth that was existing on this earth, this
70 million years ago, it was 6 times bigger than the elephant that we see today. Tức là cái con động vật có vú mà nó xuất hiện khoảng 70 triệu năm trước ở trái đất á, là nó to gấp 6 lần cái con voi mà chúng ta đang thấy hiện giờ. Yeah. Ba nói như vậy. They have also become extinct now. We don't see that anymore. Nhưng mà bây giờ thì chúng cũng đã bị tuyệt chủng. Then finally, after 40 million years, 40 MOIA, primitive monkeys and lemurids creatures appeared. Mọi người tra giùm em Lemuroid là cái con gì. Và trước 40 triệu năm trước thì những cái con khỉ nguyên thủy và những cái động vật Lemuroid này bắt đầu xuất hiện. Then 3 MOIA, at the beginning of the first ice age, two groups of hominid known as Australopithecine were walking in Africa. 3 triệu năm trước rồi bắt đầu bởi cái thời kỳ băng hà mọi người, thì hai cái nhóm hominid được gọi là Australopithecine thì bắt đầu bước đi ở Africa. Then 1 million years, there was ice age in the north and heavy rain in Africa, and at that time first human-like beings appeared on our planet and they were called Homo erectus. Và 1 triệu năm trước khi mà băng giá thì vẫn ở trên cực Bắc và mưa thì rất là nhiều ở Africa, thì đó là cái lần đầu tiên mà những cái thực thể giống như là con người được xuất hiện ở trên trái đất của chúng ta, gọi là Homo erectus. Yeah. And then half of that time, then fire was discovered. Yeah. Nên là rất là thú vị mọi người ha, mình nhìn được luôn cả cái lịch sử. Và khoảng 500.000 năm trước thì bắt đầu là lửa đã được phát minh, được tìm ra, đúng không ạ? You can call that was the Stone Age. Yeah. Và đây là cái thời kỳ Stone Age, là cái thời kỳ đồ đồng, đồ đá. Yeah, one second. Oh, is there something missing? Okay. One second. I can't edit it. Yeah, this you can read that 35,000 years ago, the last ice age ended. The Homo sapiens came from south. Và cái đây 35.000 năm á, thì cái kỷ băng hà cuối cùng đã kết thúc, và cái tộc người Homo sapiens này nè, giống như là tổ tiên của chúng ta ấy, là đã đi di cư xuống miền Nam. Yeah. And I think this was the second ice age. And Baba has told somewhere there will be another ice age. Đi từ miền Nam lên à? Yeah, là đi từ miền Nam lên. Yes, Dada, please say it again. I said the evolution that we are seeing right now, it has survived from the last ice age, but there will be another ice age in the future. Yeah. Baba nói rằng là cái mà chúng ta đang thấy á, là cái evolution của con người, cái sự tiến hóa của con người á, là đã được bắt đầu từ cái kỷ băng hà kết thúc. Nhưng mà cái kết thúc của kỷ băng hà, nhưng mà Baba nói rằng là sẽ có một cái kỷ băng hà tiếp theo sẽ đang được đến. Okay, so the same thing in a small one picture, one slide, you can see what is happening from the right to the left. Từ phải sang trái ha, là Dada tóm lược lại là khoảng 8.000 triệu năm về trước thì như thế nào, rồi 600 triệu năm về trước, vân vân. Yeah. Cho đến con người hiện tại của chúng ta ngày nay. So it took so many millions to come from Stone Age to the computer age, internet age. Và nó sẽ mất cả hàng triệu năm từ cái thời đồ đồng, đồ đá cho đến là cái thời máy tính của chúng ta hiện nay.
So our ancestors had to go, means so many struggles, had to fight so many natural calamities and the phenomena to survive. Và tổ tiên của chúng ta đã đấu tranh sinh tồn vô cùng là khắc nghiệt, phải chống lại biết bao nhiêu là những cái hiện tượng tự nhiên, những cái thảm họa thiên nhiên, để mà cái sự sống vẫn tồn tại cho đến ngày nay. That's why we should respect our ancestors for all their sacrifices. Nên là chúng ta cần phải tôn trọng tổ tiên của chúng ta cho tất cả những gì mà họ đã hy sinh cho cái sự tiến hóa. And how do you remember them? By doing Pitri Yagya, the bathing mantra. Và làm sao mà chúng ta tỏ được cái sự kính trọng này ạ? Bằng cách là hàng ngày chúng ta tắm xong và thực hành bát mantra, cái câu chú sau khi tắm. Samurai là vượng cáo. Dạ, cảm ơn chị Tabashi. So one small question for your discussion, that how many of you did your bath mantra today? With mantra. Đã hỏi lại là giờ ngày hôm nay, sáng nay có ai tắm đã ra làm bài bát mantra chưa ạ? Công chúng sau khi tắm, mọi người giơ tay. Yes, cô Hasanti. Mọi người đã thực hành bát mantra vào ngày hôm nay chưa ạ? Vừa tắm mà vừa làm luôn mantra luôn ấy. Dạ, vậy quá tốt rồi cô. And the best chị Tabashi. Okay, so may I have permission to leave the class so you can continue your discussions? I want to go to join Kirtan. Yeah, Dada có thể dừng lại lớp ở đây không ạ? Dada sẽ đang có Akhanda Kirtan và Dada muốn tham gia. Yes, thank you very much, Dada, for a very interesting class. Thank you that you are interested. I'll try to make it better by your inspiration. Okay, thank you, Lalita, Kalyani. Thank you. Namaskar. Very nice. Very clear. See you. Illusion. Bye. Thank you, Dada. Cảm ơn Dada. Yes, it will keep record, then I will leave also. Then we see. Đi cũng sẽ rời khỏi và tiếp tục. Mình cứ tiếp tục, mình ghi lại để mình nhớ, và mình sau này đi sẽ coi lại, hoặc là chúng ta sẽ thông khảo lại nha. Kiệt tan 2 phút hả? Ôi, mọi người thấy nặng đầu không? Em thấy căng hết cả đầu. Đôi khi em dịch nhưng mà em chưa có thẩm thấu được những cái điều Dada nói đâu, nên là em hoàn toàn nhìn màn hình và em dịch